Bây giờ thì các bạn có thể tìm chúng tôi ở trên CH Play nhé. Đầu tiên các bạn hãy vào CH Play và có thể search những từ khóa Boomerang Plane, Boomerang XTT hay XTT. Các bạn hãy xem hết video để biết rõ hơn cách chơi như nào nhé. Cảm ơn các bạn. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký để nhận được video của tôi hàng tuần và nhấn nút chuông để nhận được video sớm nhất. Cảm ơn các bạn. Ta sử dụng giấy A5 loại 70 feet em. Đầu tiên ta sẽ gấp đôi thì chiều ngang. Và tiếp theo ta sẽ xác định chia đôi của cái sống này, tiếp tục là chia đôi cái đoạn này của sống dưới nữa. Này, đó, ta sẽ xuất phát từ cái vị trí chia đôi này và kết thúc tại nhọn này, góc vuông này. Ta dựng vuông lên, mở cái này và ép cái đường sống xuống dưới, ta cho cái đường sống này nằm trên men gấp ở phía dưới. Rồi ta bẻ ngược cái xuống phía dưới ra và điều chỉnh lại cho hai bên cân đối. Tiếp theo ta sẽ gấp từ này vào đây sao cho từ vị trí này đến sẽ còn khoảng 1 cm, 5 mm đi, từ đây khoảng 5 mm. Rồi, và ta sẽ làm tương tự đối với bên kia. Cái này ta chỉ cần gấp chồng lên. Ok. Ở đây ta sẽ gấp ở phía trên sao cho nó đường phía trên nó chồng với đường phía dưới như thế này. Nên ta sẽ gấp chồng. Và ta lưu ý là gấp chồng nhưng mà hụt vào khoảng 1 mm. Đây, ta sẽ gấp chồng lên nhưng mà hụt khoảng 1 mm. Ok, và đây ta sẽ ấn cái góc này xuống cho cái điểm góc vuông này chạm vào cái sống phía dưới. Ok, sau đó ta đút cái góc nhọn này vào trong cái hố ở phía dưới. Ok, ta sẽ lật sang và làm tương tự đối với phần đối diện. Đây ta cũng sẽ gấp góc này.
Rồi. Rồi ta sẽ đút cái phần dư này vào cái hốc ở phía dưới. Tiếp theo ta sẽ xuất phát từ vị trí này. Và ở đây ta cũng chừa khoảng 5 mm. Ta bẻ cái cánh này ra. Đây chừa 5 mm. Ta lật qua và gấp chồng cái cánh kia lên cho hai bên đối xứng. Rồi. Bây giờ ta sẽ mở phần này ra và ép xuống sao cho cái đường phía dưới này thẳng với cái sống ở nằm dưới. Và ta sẽ gấp cái này xuống sao cho cách ở đây là đây nó sẽ là 5 mm. Ok. Giờ ta sẽ bẻ ngược lại như thế này, điều chỉnh cho hai bên cân đối với nhau. Ok. Đây ta sẽ chia đôi chỗ này ra. Đó, chia đôi chỗ này ra và gấp sao cho khoảng cách ở đây, độ dài của đoạn này nó sẽ bằng độ dài từ đây đến đây. Ta có thể ướm chừng này, và khoảng cách đây nó sẽ bằng khoảng cách này. Này, nó sẽ như thế này. Lật qua và ta làm tương tự. Ok, bây giờ ta sẽ tạo cái khóa ở đây bằng cách là xác định ở đây 1 cm và kết thúc ở gần đuôi, vẽ lên. Sau đó mở cái hố này ra, bóp cái đường gấp phía trên trùng xuống dưới, rồi bẻ sang hai bên. Đó. Ok. Bây giờ thì ta sẽ uốn cong cái cánh xuống. Bên này ta cũng uốn cong cái cánh. Sao cho hai bên bằng nhau nhé. Rồi. Ok. Chúc các bạn thành công nhé.